Hường Blog Chiều. Lên sóng vào lúc 18 giờ 15 phút hàng ngày, Lưu Hường sẽ chia sẻ cùng các bạn những câu chuyện nhỏ, những dòng tự sự và đặc biệt có cả những ca khúc do chính Lưu Hường thể hiện cùng với guitar. Phát hành trên 5 nền tảng: app Hà Nội On, web hanoionline.vn, Apple Podcast, Spotify, Google Podcast. Mời các bạn đón nghe. Chào bạn, bạn đang nghe podcast Lưu Hường Blog Chiều. Ngọc Kỳ Lân đón tôi lần đầu tiên vào một buổi sáng cuối tuần tại ngôi chùa rộng lớn ở ngoại thành. Cây sừng sững đứng đó tạo nên khoảng sân dịu mát giữa tiết trời nắng gắt. Thi thoảng nhìn lên sẽ thấy cả chú chim đang kéo những sợi rơm về xây tổ. Ngày ấy, cô gái 20 tuổi là tôi mải mê đuổi theo những mộng mơ hoài bão, nhưng cũng dễ xúc động, tổn thương và bi quan giữa những điều chưa ưng ý. Tôi tìm đến cảnh chùa, tìm đến Đức Phật, Mẹ Quan Âm như một chốn trở về của tinh thần. Khi đặt chân tới cổng chùa, tâm tôi chợt an nhiên đến lạ. Ngọc Kỳ Lân có vẻ ngoài thu hút, dáng vẻ cao vút với tán lá dài và rộng, thân cây vươn ra và mọc tủa như dang rộng cánh tay sẵn sàng ôm ấp người nhìn từ mọi hướng. Hoa Ngọc Kỳ Lân tạo nên nét riêng từ sắc đỏ kiêu sa, rồi cuộn mình chuyển dần sang hồng và trắng, đầy đặn cong cong như bàn tay chụm lại đan xen từng ngón. Nhị hoa chi chít tựa những sợi tơ vươn mình và tỏa hương thơm dịu dịu. Những mùa Ngọc Kỳ Lân thay lá, tôi mê mẩn với những quả tròn tròn có màu nâu sẫm bám sát thân cây. Đống lá hé hé chồi non và cả chùm nụ tròn xoe như những hòn bi ve thích mắt. Ký ức trong tôi còn là khung cảnh giữa trời xanh biêng biếc, đám đông người lớn trẻ con tập trung lại cùng đứng dưới tán cây, đưa tay đón cánh Ngọc Kỳ Lân rơi. Chúng tôi đều tâm niệm ai hứng được hoa rơi trên tay sẽ có cuộc sống hạnh phúc và bình an. Khi mình gửi trao bằng sự chân thành thì điều ước ấy cũng trở thành hiện thực. Tôi khấn nguyện giữa lòng tin và hy vọng, khẽ chớp đôi mi thay tiếng lòng mình. Hóa ra hạnh phúc không ở đâu xa mà ngay bên cạnh mình. Chỉ là đôi khi chúng ta chạy với tốc độ tối đa, nên vượt qua cả những điều nhỏ nhoi và bình dị ấy. Thời gian vẫn cứ trôi qua bao mùa gió thổi. Cây vẫn ở đó, đâm chồi, ra hoa, kết trái. Đôi khi, tôi bị cuốn theo những lo lắng thường ngày mà quên mất câu chuyện nguyện ước bên gốc Ngọc Kỳ Lân. Mãi đến một buổi sáng, mặt trời rót từng sợi nắng vàng nô đùa cùng mây gió, lòng tôi dễ chịu hơn hẳn. Dẫn tụi nhỏ đi dạo quanh vườn trường, cô bé học trò chợt cất tiếng gọi to: "Cô ơi cô, ở đây có hoa nở đẹp quá." Tụi nhỏ xúm xít lại quanh gốc cây. Tôi đưa mắt lên nhìn, là cây Ngọc Kỳ Lân đã ở đó bao lâu rồi mà tôi chẳng hề hay biết. Tôi đưa tay cảm nhận sự sần sùi từ thân lên đến những cành ngoe nguẩy, làn da cám sẫm nâu của những quả treo cao thấp dập dìu vì cơn gió ngang qua. Tôi cảm nhận chậm hơn một chút nét mềm mại của từng cánh hoa. Thay vì đưa tay đón như xưa,
thì khoảnh khắc ấy, phải chăng tôi đã trao ánh mắt và cả tâm mình đến những cánh hoa? Tôi đứng dưới gốc cây với tán lá xẻ rộng và cành lá vươn dài che chở, rồi hít thật sâu để cảm nhận hương thơm mát lành dịu dịu ấy. Tôi đã đọc được ở đâu đó câu nói: hoa đang nở là hoa đang tàn. Mọi sự đến trong đời, dù thế nào đi nữa, cũng là điều nên đến. Hôm nay đón những niềm vui lấp lánh, thì ngày mai, ngày kia, có khi sẽ xen kẽ những nỗi buồn lặng lẽ. Như cánh hoa kia, nỗ lực từ những chiếc nụ con, e ấp qua ngày nắng mưa, và đón mình trong diện mạo rực rỡ xinh tươi. Đến lúc tích đủ khí trời và nắng mưa, từng cánh hoa rơi xuống để quả lớn dần lên, tiếp tục một hành trình mới. Cũng như tôi, mỗi ngày đều học cách hạnh phúc trên mọi bước chân thay vì chờ đích đến. Học cách bình tâm đón nhận thương yêu và cả những điều chưa như ý nguyện. Tựa như đóa hoa ngọc kỳ lân vẫn luôn đưa tay đón giải nắng hồng hay cả những ngày mưa bão. Bạn thân mến, bạn vừa nghe những dòng cảm xúc của Ngọc Nữ gửi về cho chương trình. Còn bây giờ, Hường hát bạn nghe một ca khúc, đó là một sáng tác của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, ca khúc Bốn Mùa Thay Lá.
chờ ánh sáng, mưa đòi cơn nắng, mặt trời lấp lánh trên cao vừa xa vừa gần, con sông là thuyền, mây xa là buồm, từng giọt sương quét mây không, những giọt mưa, những nụ hoa nhau trước sân nhà, không hẹn mà đến, không chờ mà đi, bốn mùa thay lá thay hoa thay mãi đời ta, bên trời xanh mãi nhưng nụ mầm mới để lại trong cõi thiên hình dáng nụ cười. Sông nối đôi tay liền với biển khơi, đêm chờ ánh sáng, mưa đòi cơn nắng, mặt trời lấp lánh trên cao vừa xa vừa gần, con sông là thuyền, mây xa là từng giọt sương khô hết mây mong, những giọt mưa, những nụ hoa, hẹn hò gặp nhau trước sân nhà, không hẹn mà đến, không chờ mà đi, bên trời xanh mãi những nụ mầm mới để lại trong cõi thiên đường hình dáng nụ cười, bên trời xanh mãi những nụ mầm mới để lại trong cõi thiên hình dáng nụ cười. Bạn thân mến, bạn vừa nghe hưởng hát ca khúc Bốn Mùa Thay Lá, một sáng tác của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Cảm ơn nghệ sĩ Lê Việt Cường đã đệm đàn cho Hường. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn mạnh khỏe, hạnh phúc và luôn bình an trong cuộc sống. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.